Daniel chapter 2, verse 1. Now, in the second year of Nebuchadnezzar's reign of Nebuchadnezzar had dreams, and his spirit was so troubled that his sleep left him. Daniel đoạn 2 câu 1. Trong năm thứ 2 đời vua Nebuchadnezzar, vua thấy chim bao thì trong lòng bối rối và mất giấc ngủ. Cái chữ lòng đây tức là linh. Okay. Ruột. Then the king gave the command to call the magicians, the astrologers, the sorcerers, and the Chaldeans to tell the king his dreams. So they came and stood before the king. Vậy vua truyền đoài các đồng bóng, thuật sĩ, thầy bói và người canh đê để cắt nghĩa chim bao cho vua. Họ bèn đến chầu trước mặt vua. And the king said to them, I have had a dream, and my spirit is anxious to know the dream. The anxious is the root, okay? Vua nói cùng họ rằng, ta đã thấy một chim bao và lòng ta bối rối. Lòng đây là cái linh đó. Linh ta bối rối, muốn biết chim bao đó. Then the Chaldeans spoke to the king in Aramaic. O king, live forever. Tell your servants the dream, and we will give the interpretation. Nhưng những người canh đê nói cùng vua bằng tiếng Aram rằng, tâu vua, chúc vua sống đời đời. Xin thuật chim bao cho những kẻ tôi tớ vua và chúng tôi sẽ giải nghĩa. The king answered and said to the Chaldeans, my decision is firm. If you do not make known the dream to me and its interpretation, you shall be cut in pieces, and your houses shall be made an ash heap. Vua trả lời cho những người canh đê rằng, sự ấy đã ra khỏi ta. Nếu các ngươi không nói cho ta biết chim bao đó thế nào và lời giải nó làm sao, thì các ngươi sẽ bị phân thay, nhà các ngươi sẽ trở nên đóng phân. However, if you tell the dream and its interpretation, you shall receive from me gifts, rewards, and great honor. Therefore, tell me the dream and its interpretation. Nhưng nếu các ngươi tỏ chim bao và lời giải nó cho ta, thì các ngươi sẽ được lễ vật, phần thưởng và vinh hiển lớn từ nơi ta. Các ngươi hãy tỏ cho ta chim bao đó và lời giải nghĩa nó thế nào. They answered again and said, let the king tell his servants the dream, and we will give its interpretation. Họ lại tâu lần thứ hai rằng, xin vua kể chim bao cho những kẻ tôi tớ vua và chúng tôi sẽ cắt nghĩa. The king answered and said, I know for certain that you would gain time, because you see that my decision is firm. Vua rằng, ta biết chắc các ngươi tìm cách để hoãn dịp thì giờ, vì các ngươi thấy sự ấy đã ra khỏi ta. If you do not make known the dream to me, there's only one decree for you, for you have agreed to speak lying and corrupt words before me till the time has changed. Therefore, tell me the dream, and I shall know that you can give me its interpretation. Nhưng nếu các ngươi không tỏ cho ta biết chim bao, thì cũng chỉ có một luật cho các ngươi, vì các ngươi đã điều đình với nhau
đem những lời giả dối bậy bạ nói cùng ta, cho đến ngày giờ sẽ thay đổi. Vậy hãy nói chiêm bao cho ta, và ta sẽ biết rằng các ngươi có thể giải nghĩa được. The Chaldeans answered the king and said, there is not a man on earth who can tell the king's matter. Therefore, no king, lord, or ruler has ever asked such things of any magician, astrologer, or Chaldean. Những người canh đê tâu lại cùng vua rằng, chẳng có người nào trên đất này có thể tỏ ra việc của vua, vì chẳng có vua nào, chúa nào, người cai trị nào đem việc như thế hỏi đồng bóng thuật sĩ hay là người canh đê nào. It is a difficult thing that the king requests, and there is no other who can tell it to the king except the gods, whose dwelling is not with flesh. Vì sự vua đòi là hiếm có, và không có ai có thể tỏ vua cho vua được. Chỉ có các vị thần không ở với loài xác thịt. Cái chữ vị thần này đó là Đức Chúa Trời, đó là tiếng Anh mình gọi là God. For this reason, the king was angry and very furious, and gave a command to destroy all the wise men of Babylon. Vậy nên vua phát tức mình và giận dữ lắm, bèn truyền mạng lệnh giết chết hết những bác sĩ của Babylon. So the decree went out, and they began killing the wise men, and they sought Daniel and his companions to kill them. Vậy mạng lệnh đó đã truyền ra, người ta hầu đem giết hết thảy những bác sĩ, lại tìm Daniel cùng đồng bạn người để giết. Then with counsel and wisdom, Daniel answered Arioch, the captain of the king's guard, who had gone out to kill the wise men of Babylon. Bây giờ Daniel lấy sự khôn ngoan trí thức mà nói với Arioch, quan thị vệ của vua, đã đi ra đặng giết những bác sĩ của Babylon. He answered and said to Arioch, the king's captain, why is the decrease of the king so urgent? Then Arioch made the decision known to Daniel. Người cắt tiếng nói cùng Arioch, quan thị vệ của vua, rằng sao lại có mạng lệnh nghiêm cấp dường ấy ra từ vua. Arioch bèn kể chuyện cho Daniel rõ. So Daniel went in and asked the king to give him time, that he might tell the king the interpretation. Tức thì Daniel vào xin vua cho mình một hạn nữa, hầu có thể giải nghĩa đêm chiêm báo đó cho vua. Then Daniel went to his house and made the decision known to Hananiah, Mishael, and Azariah, his companion. Đoạn Daniel trở về nhà và tỏ sự ấy cho các bạn mình là Hananiah, Mishael và Azariah, that they might seek mercies from the God of heaven concerning this secret, so that Daniel and his companion might not perish with the rest of the wise men of Babylon. Người xin cầu Đức Chúa Trời ở trên trời vũ lòng thương xót họ về sự kín nhiệm này, hầu cho Daniel và đồng bạn mình khỏi phải chết với những bác sĩ khác của Babylon.
Then the secret words revealed to Daniel in a night's vision. So Daniel blessed the God of heaven. Vậy sự kính nhiệm được tỏ ra cho Daniel trong sự hiện thấy ban đêm. Daniel bèn ngợi khen Chúa ở trên trời. Daniel answered and said, "Blessed be the name of God forever and ever, for wisdom and might are his." Đoạn Daniel cắt tiếng nói rằng, ngợi khen danh Đức Chúa Trời đời đời vô cùng, vì sự khôn ngoan và quyền năng đều thuộc về Ngài. And he changes the times and the seasons. He removes kings and raises up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. Chính Ngài thay đổi thì giờ và mùa, bỏ và lập các vua, ban sự khôn ngoan cho kẻ khôn ngoan và sự thông biết cho kẻ tỏ sáng. He reveals deep and secret things. He knows what is the darkness, in the darkness, and light dwells with him. Chính Ngài tỏ ra những sự sâu xa kín nhiệm. Ngài biết những sự ở trong tối tăm và sự sáng ở với Ngài. I thank you and praise you, O God, of my fathers. You have given me wisdom and might, and have now made known to me what we ask of you. For you have made known to us the king's demand. Hỡi Đức Chúa Trời của tổ phụ chúng tôi cảm ơn và ngợi khen Ngài, vì Ngài đã ban cho tôi sự khôn ngoan và quyền phép. Và bây giờ Ngài đã khiến tôi biết điều chúng tôi cầu hỏi Ngài, mà tỏ cho chúng tôi biết việc của vua. Therefore, Daniel went to Arioch, whom the king had appointed to destroy the wise men of Babylon. He went and said thus to him, "Do not destroy the wise men of Babylon. Take me before the king, and I will tell the king the interpretation." Vậy nên Daniel đến nhà Arioch, là người vua đã truyền cho, giết những bác sĩ của Babylon và nói cùng người như vậy: đừng giết những bác sĩ của Babylon, nhưng hãy đưa tôi vào trước mặt vua, thì tôi sẽ giải nghĩa đêm chiêm bao cho vua. Then Arioch quickly brought Daniel before the king and said thus to him, "I have found a man of the captives of Judah who will make known to the king the interpretation." Bây giờ Arioch vội vàng dẫn Daniel đến trước mặt vua và tâu cùng vua như vậy: tôi đã tìm thấy một người trong những người con cái Judah bị bắt làm phu tù. Người ấy sẽ cho vua biết sự giải nghĩa đó. Before I continue, I want to let you know this. I know that you know the story, but we learned this. Daniel and his friend trust the Lord, trust God. So when the king asks them the things that no one can do, but he knows that God can do that. So he asked his friend to pray with him, and ask God to show the secret, and God answered him everything. So it's interesting to see that just like nowadays we have a video, we can record, everything when people come into our house, do anything, but they cannot record what we see, in the dream. But God can record it and interpret it to Daniel, and Daniel reported to the king. Trước khi
để chúng ta đi tiếp thì tôi muốn nói cái chỗ này, câu chuyện này thì chắc là các con đã biết hết rồi. Nhưng mà mình thấy rằng ông Daniel với ba bạn là cái người kính sợ Chúa. Khi mà cái lệnh của vua mà đến mà kiểu phải giải nghĩa đi chim bao đó, thì không ai có thể làm chuyện đó được, vì ông không truyền cái chim bao cho. Thì Daniel có cái lòng tin rằng Chúa là đấng ông thờ phượng, biết hết mọi sự, Ngài có thể làm việc đó, cho nên ông mời các bạn, nhờ các bạn, ba bạn của mình cùng hợp lại cầu nguyện xin Chúa tỏ điều đó. Thì quả thật Chúa nhầm lời mà cho ông thấy được điều đó, để cho ông có thể nói được với vua. Này giống như mình thấy rằng trong những ngồi đời ngày hôm nay thì người ta có cái máy thu hình để khắp nơi, để ai làm gì thì chụp hình lại cái video là camera thì để thấy hết. Nhưng mà chỉ thấy gì bên ngoài thôi, còn cái này thì Chúa là thâu hết tất cả gì, cái không thấy trong chim bao, cái giấc mơ của người ta mà Chúa cũng thấy hết. Chúa thâu lại hết và để rồi Ngài diễn tả lại ông cho Daniel. Thì mình thấy thì không có gì Chúa không làm, bởi vì Ngài là đã có quyền năng và trong dùng linh mà Ngài thấy biết hết tất cả mọi sự. The king answered and said to Daniel, whose name was Belteshazzar, are you able to make known to me the dream which I have seen and its interpretation? Vua các tiếng nói cùng Daniel, mà người ta vẫn gọi là Belteshazzar, rằng quả thật rằng ngươi có thể tỏ cho ta biết điềm chim bao ta đã thấy và lời giải đó chăng? Daniel answered in the presence of the king and said, the secret which the king has demanded, the wise men, the astrologers, the magicians, and the soothsayers cannot declare to the king. Daniel ở trước mặt vua trả lời rằng sự kính nhiệm mà vua đòi thì những bác sĩ, thuật sĩ, đồng bóng, thầy bói đều không có thể tỏ cho vua được. But there is a God in heaven who reveals secrets, and he has made known to King Nebuchadnezzar what will be in the latter days. Your dream and the visions of your head upon your bed with this. Nhưng có một Đức Chúa Trời ở trên trời tỏ ra những điều kín nhiệm và đã cho vua Nebuchadnezzar biết điều sẽ tới trong những ngày sau đó. Vậy điềm chim bao của vua và các sự hiện thấy của vua đã thấy trong phần mình đó là như vậy. As for you, O king, thoughts came to your mind while on your bed about what would come to pass after this. And he who reveals secrets has made known to you what will be. Ở vua, khi vua nằm trên giường, có những tư tưởng về sự xảy đến sau này, thì đấng hay tỏ ra sự kín nhiệm đã cho vua biết sự sẽ xảy đến. But as for me, this secret has not been revealed to me because I have more wisdom than anyone living, but for sakes who make known the interpretation to the king, and that you may know the thoughts of your heart. Về phần tôi, sự kín nhiệm đó đã tỏ ra cho tôi không phải vì tôi có sự khôn ngoan gì hơn người nào sống, nhưng để được giải nghĩa cho vua hiểu và cho vua biết những ý tưởng trong lòng mình. Oh king, you were watching and behold a great image. This great image
with splendor, with excellence, stood before you, and its form was awesome. Hỡi vua, có nhìn xem và này, có một pho tượng lớn, pho tượng đó to lớn và rực rỡ lạ thường, đứng trước mặt vua, và hình dạng nó dữ tợn. This image head was of fine gold, its chest and arms of silver, its belly and thighs of bronze. Đầu pho tượng này bằng vàng ròng, ngực và cánh tay bằng bạc, bụng và vế bằng đồng. Its legs of iron, its feet partly of iron and partly of clay. Ống chân bằng sắt và bàn chân thì một phần bằng sắt, một phần bằng đất sét. You watched while a stone was cut out without hands, which struck the image on the feet of iron and clay and broke them in pieces. Vua nhìn pho tượng cho đến khi có một hòn đá chẳng phải tay người ta đục ra, đến đập vào bàn chân bằng sắt và bằng đất sét của tượng và làm cho tan nát. Then the iron, the clay, the bronze, the silver, and the gold were crushed together and became like chaff from the summer threshing floor. The wind carries, the wind is a root, carry them away so that no trace of them was found. And the stone that struck the image became a great mountain and filled the whole earth. Bây giờ sắt, đất sét, đồng, bạc và vàng đều cùng nhau tan nát cả, trở nên như rơm rác bay trên sân đập lúa mùa hạ. Phải gió đùa đi, cái gió này là cũng là rúa đó. Chẳng tìm nơi nào cho chúng nó, nhưng hòn đá đập vào pho tượng thì hóa ra một hòn núi lớn và đầy khắp đất. This is the dream. Now, we will tell the interpretation of it before the king. Đó là đêm chiêm bao. Bây giờ chúng tôi sẽ giải nghĩa ra trước mặt cho vua. You, O king, are the king of kings, for the God of heaven has given you a kingdom, power, strength, and glory. Hỡi vua, vua là vua các vua, vì Chúa trên trời đã ban nước, quyền, sức mạnh và sự vinh hiển cho vua. And whenever the children of men dwell, or beasts of the field and the birds of the heaven, he has given into your hand and has made you ruler over them all. You are this head of gold. Ngài trao trong tay vua những con cái loài người, những thú đồng và chim trời, dầu chúng nó ở nơi nào, Ngài cũng đã làm cho vua được cai trị hết thảy. Vậy vua là cái đầu bằng vàng. But after you shall arise another kingdom inferior to yours, then another, a third kingdom of bronze, which shall rule over all the earth. Nhưng sau vua sẽ dấy lên một nước khác, kém nước của vua, rồi một nước thứ ba, tức là đồng, sẽ cai quản khắp đất. And
The fourth kingdom shall be as strong as iron, and as much as iron breaks the pieces and shatter everything. And like iron that crushed will break in pieces and crush all the other. Lại có một nước thứ tư mạnh như sắt, vì sắt hay đập và vỡ và bắt phục mọi vật, thì nước ấy cũng sẽ đập vỡ và nghiền nát như là sắt vậy. Whereas you saw the feet and toes partly of potter's clay and partly of iron, the kingdom shall be divided. Yet the strand of the iron shall be in it, just as you saw the iron mixed with ceramic clay. Còn như vua đã thấy bàn chân và ngón chân, nửa bằng đất sét, nửa bằng sắt, ấy là một nước sẽ phải phân chia ra, nhưng trong nước đó sẽ có sức mạnh của sắt, theo như vua đã thấy sắt lộn với đất sét. And as the toes of the feet were partly of iron and partly of clay, so the kingdom shall be partly strong and partly fragile. Những ngón chân nửa sắt, nửa đất sét, nước đó cũng nửa mạnh, nửa giòn. As you saw the iron mixed with ceramic clay, they will mingle with the seed of man, but they will not adhere to one another, just as iron does not mix with clay. Vua đã thấy sắt trộn với đất sét, ấy là chúng nó lộn nhau bởi giống loài người, song không dính cùng nhau, cũng như sắt không dính với đất sét. And in the days of these kings, the God of heaven will set up a kingdom which shall never be destroyed, and the kingdom shall not be left to other people. It shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever. Trong đời các vua này, Chúa trên trời sẽ dựng nên một nước không bao giờ bị hủy diệt. Quyền nước ấy không bao giờ để cho một dân tộc khác, xong nó sẽ đánh tan và hủy diệt hết các nước kia, mà chính mình thì đứng đời đời. In as much as you saw that the stone was cut out of the mountains without hands, and that it broke in pieces the iron, the bronze, the clay, the silver, and the gold, the great God has made known to the king that what will come to pass after this. The dream is certain, and its interpretation is sure. Theo như vua đã xem thấy hòn đá đục ra từ núi, chẳng phải bởi tay đã đập vỡ sắt, đồng, đất sét, bạc và vàng. Đức Chúa Trời đã cho vua biết sự sau này sẽ đến. Đêm chim bao này là thật, và lời dạy nó là chắc chắn. Okay, you can continue to read the story, but I just want to let you know this the dream, as you learn the many interpretation, it's true. One is said the head is the king Nebuchadnezzar, and the chest, the Medi, Medi people, and then down there is the Greek, and then the fourth is the Roman, as you know that.
in Daniel time, then he worked with the second one, you know, the Mede, you know. But after that, the Greek and the Roman, and down there again is the residue of it, and now you see the European and all the country between iron and clay. As right now, you can see that. Chúng ta thấy trong cái pho tượng này thì mình đã biết rõ là thì thấy là ông vua Nebuchadnezzar, tức là ông là đầu vàng, là ông. Rồi cái nước thứ nhì đó là cái ngực nó thì là cái nước kế là người Medi, mà ông Daniel cũng có cái cơ hội cũng làm việc với vua Medi. Nhưng mà rồi cái kế vua Medi đó là Grec, Hy Lạp. Rồi sau mà trong đó là có Alexander đại đế đó. Rồi sau đó là người La Mã, và cái cuối cùng đó mình thấy là nó cũng dính đi La Mã đấy. Nhưng mà nước nó vừa bằng đất sét vừa sắt đó, thì mình thấy mình lại bởi châu Âu, châu và châu Á này, rồi mình thấy thì có cái sự hợp lại, nhưng mà nó không có hiệp tác, nhưng mà hiện bây giờ nó đang xảy ra trên trái đất này. Okay. So, do you have any question here before I continue to search for the word spirit? Ai có thắc mắc gì không? Có câu hỏi gì không trước khi mình tiếp tục đi theo những cái phần khác? I know that you know everything here. I just read this to remind you. Biết rằng quý vị đã biết hết câu chuyện này, tôi chỉ muốn đọc để mà nhắc nhở lại. Chúng ta đang ở trong cái thời kỳ cuối cùng. We are in the last day, you know, with the 2 feet, and you know that. Chúng ta đang ở thời kỳ mình trong giữa hai cái chân. And as you know, the kingdom not at the hand, but by God is the kingdom of Jesus Christ when he comes. Cái nước mà được thành lập lên không bởi tay loài người, nó bởi tay nó là chính là Chúa Jesus Christ, Ngài sẽ đến để cai trị. And, if you don't have any question, we can continue now. Bây giờ chúng ta tiếp tục. Oh, can you hear me? I have one question. Okay. In verse 43, where it says that the iron is mixed with clay, but the word in themselves, the seed of men, mixed with the seed of men. What does that mean? I heard some interpretation of that once. What is the seed of man and the iron of clay represents nations, right? It sounds like genetics, a genetic mix of different materials. Yeah, it could be that way, but like people can use like right now the artificial intelligent things, you know. Yeah, that's what I was. What people that's mixture. Yeah, about that, but I don't know. But maybe that, or the European and Asia mixed together, you know. So I don't know exactly, but that messed up everything. Oh. Mm-hmm. What's the iron represent? What's the iron represent? Strength, strong. Okay, and then clay represents dirt. Something easy to break, you know. And then it shall be mingled together with men. So that's the human race. Yeah, that'll be mixed, human and non-human. Is that what it's trying to say? Could be. Okay. I'm not sure, but that could be. Yeah, it's a good one. It's a good question. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Yeah, ông hỏi cái trong cái sắc nó vừa sắc và đất sét đó, thì là cái giống của tự giống loài người. Thì ông hỏi như vậy thì tôi chỉ thấy là giống như ngày hôm nay đó, thì là người ta dùng cái trí tuệ của loài người đó, mà trong computer đó, để mình nó gọi là artificial intelligence, trí khôn tạo ra, con người tạo ra đó, rồi thì nó hợp lại với người, cái làm cái đạo binh của loài người, thì nó có thể nửa mạnh nửa giòn. Nhưng mà cái đó là mình chỉ đoán vậy thôi, nhưng mà cũng có thể là Âu Châu
Châu hiệp lại nó không hiệp nhất vậy thôi, mình không biết được. Okay, now we can I heard one more question. Yeah. Elon Musk, he's a real rich person in the United States. Elon Musk, you know, the person Elon Musk, he's the one that has that space program, SpaceX, here in the United States. Anyway, he's talking about putting an integrated chip into a brain, so mixing machines with human. That's just another invention. Could be. You are now they know how to do that. And yeah, that's what he just came out. You can see the robot. You can see robots right now. They can make like man. Right. Like man. You know, that's that AI. You know. Yeah. Okay. I was just thought about that. I just heard that, but Elon Musk has a little chip that can put in the brain. Yeah. And it'll help. Yeah. It'll help you heal certain kind of diseases or something like that. Could be. So I just heard. Yeah, they can do all kind of things. Robots. Yeah. But be careful. That would become later on like the 666 chip, you know. Put in. So had to be careful. Thì ông nói về cái ông Elon Musk đó, thì là ông làm định là cái con chip rồi bỏ cấy vào trong cái óc người ta, để dùng cái trí tuệ nhân tạo đó để mà giúp đỡ con người. Nhưng mà tôi nói phải cẩn thận, cái đó nó cuối cùng nó có thể tới thành là cái dấu ấn là số 666 người ta có thể cấy trong đầu hay là trong tay đó. Ok, cho nên mình chỉ nói vậy thôi. Ok, we continue now. Daniel 4 verse 9. This is the just read it when you can read the whole story, but now I just read this word. There's a chief of the magician, because I know that the spirit of the holy God is in you. That talk about that the king Nebuchadnezzar talked about Daniel, and no secret troubles you. Explain to me the vision of my dream that I have seen and its interpretation. This different story, the different dream. This dream, he remembered the dream. The first dream of the king, he forgot the dream. But the second dream, he saw the dream, but he didn't know the interpretation. So he asked Daniel to interpret that. Ở trong Daniel đoạn 4 câu 9 thì nói rằng bên tôi sát xa, người làm đầu các thuật sĩ, bởi ta biết rằng linh của các thần thánh ở trong người, và không có một điều kín nhiệm nào là khó cho ngươi. Vậy hãy bảo cho ta những sự hiện thấy trong chim bao ta đã thấy, và hãy giải nghĩa cho. Cái chim bao này đó là cái chim bao thứ hai, là ông thấy chim bao, ông nhớ chim bao nhưng mà không giải nghĩa được. Còn cái chim bao về pho tượng thứ nhất thì ông quên luôn cái chim bao luôn. Còn cái này thì ông chim bao này chim bao thứ hai. Nếu mà bà con thích thì về đọc cho tôi, không có thời giờ đọc tiếp. Okay. Let's continue. Daniel 4:18. This dream I, King Nebuchadnezzar, have seen. Now you must declare its interpretation, since all the wise men of the kingdom are not able to make known to me the interpretation, but you are able, for the spirit of the holy God is in you. He repeated again that he know that the spirit of God, the holy God, is in Daniel. So he know that he had experience, because of the first dream, Daniel can interpret this, so he believed that he can do this the second time. Tại đây và vua Nebuchadnezzar đã thấy điềm chim bao này bao ấy. Vậy hỡi bên tôi sát xa, ngươi hãy giải nghĩa cho ta, vì hết thảy bác sĩ trong nước ta không có thể giải nghĩa cho ta được, nhưng ngươi giải được, vì linh của các thần thánh ở trong người. Ông vua Nebuchadnezzar, ông có cái kinh nghiệm này, bởi vì lần trước ông đã thấy không ai giải nghĩa được trong cái chim bao thứ nhất, cho nên cái chim bao thứ nhì đây ông Daniel có thể giải được, và ông tin rằng linh của các thần thánh ở trong Daniel. Mình chúng ta thấy linh rất là quan trọng, có thể giải tỏa hết tất cả mọi sự. Daniel
5:11. There is a man in your kingdom in whom is the spirit of the Holy Ghost. And in the days of your father, light and understanding and wisdom, like wisdom of the gods, were found in him. And King Nebuchadnezzar, your father, the king, make him chief of the magicians, astrologers, Chaldeans, and soothsayer. As you see, this is the on chapter 5 is the son of the king. Have you read and have seen this the handwriting in the wall, as you know, when you read that, and he couldn't interpret. So his mother asked him to ask Daniel to have him. Trong Daniel đoạn 5 câu 11 thì nói là trong nước vua có một người linh của các thần thánh ở trong đó. Linh đó, đây là lời của bà mẹ của vua này, là bởi vì ông bên Saxa này là con của vua Nebuchadnezzar. Khi mà ông thấy một cái sự hiện thấy, mình đọc lên cả đoạn này thì thấy ông thấy cái bàn tay mà viết trên tường đó là không ai giải nghĩa được, thì bà mẹ của ông mới nói rằng là mời Daniel, bởi vì trong này nó là bởi vì đời vua cha, người ta thấy trong nó, tức là trong Daniel nó có ánh sáng, có sự thông minh, khôn ngoan như sự ngôn của các vị thần hay của linh, khôn ngoan của linh đó. Vậy nên vua Nebuchadnezzar, cha của cha vua, đã lập người đến làm đầu các đồng bóng cực sĩ của người Chalde. Như vậy thì mình thấy đến nữa là trong ngay cả lúc ông Daniel già, là một cái đời của con của vua Nebuchadnezzar cũng phải nhờ ông Daniel giải thích được, bởi vì ông có linh của Chúa ở trong mới có thể hiểu và giải thích được. Chapter 5 verse 12. Is as much as the excellent spirit, knowledge, understanding, interpretation, dreams, solving riddles, and explanation enigma were found in this Daniel, whom the king named Belteshazzar. Now let Daniel be called, and he will give interpretation. So again, this they want to repeat again, talking about how that Daniel can interpret, because he has the spirit of God. Bởi vì Daniel mà vua đã đặt tên là Belteshazzar, ở trong người có cái linh của thánh tốt lành, linh tốt lành, có sự thông biết và khôn sáng để giải được những niềm chiêm bao, cắt nghĩa được những câu kinh nghiệm và làm cho những sự hồ nghi tan chảy. Và bây giờ hãy sai gọi Daniel và người giải thích cho vua. Đây là lời của mẹ, và tiếp tục bản đồ và giải thích làm sao nên mời Daniel. Bởi vì ông già đây, mặc dù tức là ông già rồi, nhưng mà ông vẫn có linh của Chúa, mà chỉ có linh của Chúa mới có thể giúp đỡ và giải tỏa được tất cả những vấn đề. Daniel 5:14. I have heard of you that the Spirit of God is in you. Again, repeat, the Spirit of God in Daniel. That the word of the king, Belteshazzar. And that light, understanding, and excellent wisdom are found in you. Ta đã nghe nói về người, tức là ông vua này đó, Belteshazzar nói với ông Daniel rằng linh của các thần ở trong người, và người ta đã thấy trong người có ánh sáng, sự thông minh và không ngoan là thì tất cả chỗ nào tới nói về sự giải tỏa những cái khó khăn đều nhắc đến linh, và có linh ở trong, thì chúng ta thấy linh ở trong chúng ta mới có thể giải tỏa được, có thể hiểu được lời được Chúa Trời. Daniel 6:3. This is then this Daniel distinguished himself about the governors and satrap, because an excellent spirit was in him again, and the king gave thought to setting him over the whole realm. Và Daniel lại trội hơn hai quan thượng thể kia và các quan trấn thủ, vì người có linh này, linh tốt lành, bỏ chữ tánh này, linh tốt lành, thì vua định lập người trên cả nước, cho thấy linh rất là quan trọng.
Now we go to another book, Hosea, tức là bây giờ tới sách Hosea, đoạn 4 câu 12 nữa. My people ask counsel from their wooden idols, and their staff inform them. For the spirit of harlotry has caused them to stray, and they have played the harlot against their God. The spirit of harlotry, you see they have the spirit of God, but here you have the spirit of harlotry cause them to go astray. Dân ta hỏi tượng gỗ nó thì dạy nó trả lời, vì lòng dâm làm lầm lạc chúng nó và chúng nó phạm tội tà dâm mà liềm bỏ Đức Chúa Trời. Cái chữ này, cái lòng này đó, lòng dâm, cái lòng này là cái linh dâm dục, cái linh dâm dục làm cho lầm lạc. Mình có linh của Đức Chúa Trời nó khác, mà cái này là cái linh dâm dục đó, để làm hại chúng nó. Vậy thì cái dâm dục là linh đó nha. Hosea chapter 4 verse 19. The wind has wrapped her up in its wings, and they shall be ashamed because of their sacrifices. Hosea đoạn 4 câu 19. Gió đã lấy cánh mà cuốn nó, nghĩa là lấy cánh mà bọc trong nó, và chúng nó sẽ mang xấu hổ vì của lễ mình. Cái gió này cũng là linh. Hosea 5:4. They do not direct their deeds toward turning to their God. For the spirit of harlotry, again, this spirit of harlotry is in their midst, and they do not know the Lord. You see, why this here talking about the spirit of harlotry is the people who turn away from God and worship idol, and that called the spirit of harlotry. Công việc đoạn 5 câu 4, Hosea đoạn 5 câu 4, công việc chúng nó làm ngăn trở chúng nó về cùng Đức Chúa Trời mình, vì lòng dâm hay là cái linh dâm dục ở trong lòng chúng nó, và chúng nó không nhận biết Giê-hô-va. Khi mà một người mà xây lòng mình theo hình tượng đó, thì tức là có cái lòng dâm, tức là có cái linh dâm dục. Khi mà hướng về hình tượng, bỏ Đức Chúa Trời hướng về hình tượng, thì đó là có cái linh dâm dục ở trong đó. Hosea 8:7. They sow the wind and reap the whirlwind. You're talking about sow just wind, but you reap bigger again. But this still ruach. The stalk has no bud. It shall never produce meal. If it should produce, alien would swallow it up. Vì câu 7, vì chúng nó đã gieo gió. Cái gió này là cũng là rau đó, nhưng mà gieo gió mà sẽ gặt bão, tức là gieo ít thì gặt nhiều đó, thì nguy hiểm hơn đó. Chúng nó không có lúa đứng, cây lúa sẽ không sinh ra, không làm ra bột được. Vậy dầu có sinh ra đây thì cũng bị dân gọi họ đốt lấy, đó là bị hành phạt. Hosea 12:1. Ephraim feeds on the wind again. Nothing, even though there's a ruach. And pursue the east wind, he daily increases lies and desolation. Also they make a covenant with the Assyrians, and oil is carried to Egypt. Cái này đoạn 12 câu 2 này. Ephraim ăn gió, tức là thích, nghĩa là cái chữ linh, gió này là linh á. Cái chữ ăn gió này có nghĩa là cái linh dâm, mình có thể nói là cái linh tà dâm hay gì đó, nó thích như vậy đó. Nó chạy theo sau gió đông, tức là gió lớn hơn đó. Mỗi ngày nó thêm nhiều sự nói dối và sự hoang vu. Nó lập giao ước với Assyria và đem dầu vào xứ Ai-Cập. 15. Though he is fruitful among his brethren, and its wind shall come again. The wind
again, ruach of the Lord shall come. You see, this is the wind of the Lord shall come up from the Spirit, from the wilderness. And then his spring shall become dry, and his fountain shall be dried up. He shall plunder the treasury of every desirable prize. Năm 13 câu 15. Vì dầu Ephraim có đậu trái giữa anh em nó, nhưng gió đông này tức là rú đó, nó sẽ dậy, tức là hơi thở hay là cái nãy gió đông là cái sức mạnh kia đó, nhưng mà cái hơi thở này là linh đó, của Đức Giê-hô-va lên từ đồng vắng, sẽ đến làm khô các suối và cạn các mạch nước. Kẻ nghịch sẽ cướp những kho tàng chứa mọi khí mạnh quý báu. Amos 4:13. For behold, he who forms mountains and creates the wind, who declare to man what his thought is, and make the morning darkness, who treats the high places of the earth, the Lord, who tread the high places of the earth, the Lord God of hosts is his name. Again, when he rule again, the God create his start from the beginning, so he can create from the rule. He create wind, everything. Amos đoạn 4 câu 13. Thật ấy là Ngài đã làm nên các núi và dựng nên gió này cũng là rua đó, là linh đó. Mà từ linh thì Ngài tạo ra gió, như tôi nói này nhiều năm trước. Ấy là Ngài làm cho người ta biết ý tưởng riêng của mình, đổi ban mai ra tối tăm và bước đi trên những chỗ cao trên đất. Danh Ngài là Giê-hô-va, Đức Chúa Trời vạn quân. Jonah 1:4. But the Lord sent out a great wind on the sea. See, when you're talking about, you remember when Jonah got away from God, he got to the boat, the ship, and God just sent great wind for him, you see, in the sea. Then I tried to stop it. And there was a mighty tempest on the sea, so that the ship was about to be broken. That not just regular wind, but great wind, but great wind is a rua. Nhưng nào đồng 1 câu 4, nhưng Đức Giê-hô-va khiến gió lớn thổi trên biển, khiến cái gió này tức là rua, tức là linh, bởi vì không phải là gió thường, Chúa làm cái gió mà đến nỗi thế nào thổi trên biển lớn, cái trận bão lớn đến nỗi mà chiếc tàu phải sắp vỡ ra. Jonah 4:8, and it happened when the sun arose that God prepared a vehement east wind again. You see this is you remember the when Jonah when he sit to wait to see if God done do what he said about Nineveh, and God just make the vine upon him and make him feel good. But then again, the next day, God just said, prepare a vehement east wind that ruin again. When you talk about that spirit. And the sun beat on Jonah's head so that he grew faint. Then he wished death for himself and said, it is better for me to die than to live. Jonah 4:8 đoạn đến khi mặt trời mọc. Nhớ là chỗ này khi lúc mà ông Jonah này, ông lao trên núi, ông còn chờ đợi có thể Đức Chúa Trời có nói chứ điều Chúa sẽ phạt đi về không đó. Rồi Chúa có cho một cái dây dừa mọc lên, rồi Chúa làm sao Chúa làm cho kiếm sống cũng sâu cắn nó, làm cho cái dây dừa chết rồi thì chỗ này nói là Đức Chúa Trời sóng gió, chỉ gió cháy thổi phương đông nữa, vậy mà thêm sóng gió mà gió cháy, gió đây nói về linh đó. Chúa làm thì mỗi lần mà Chúa đưa cái gì để phạt luôn nó là cái gió phương đông. Nhưng mà thực ra là mình thấy là cái bắt đầu từ linh,
và mặt trời dội xuống trên đầu Jonah đến đổi ngắt đi, và cậu chết mà rằng về phần tội chết còn hơn sống. Michael 2:7. You who are named the house of Jacob, is the spirit of the Lord restricted on this he's doing? Do not my works do good to him who walks uprightly? Hỡi nhà Gia Cốp, cái này mi chê đoạn 2:7. Hỡi nhà Gia Cốp, há phải rằng linh của Đức Giê-hô-va kém sút sao? Đó có phải là việc của Ngài làm sao? Nhưng lời của ta há chẳng có ích cho kẻ bước theo sự Ngài thẳng sao? Michael 2:11. If a man should walk in a false spirit, okay, a false spirit, you remember that, and speak a lie, saying, I will prophesy to you of wine and drink, even he would be pleasure of these people, the false spirit. Mi-chê đoạn 2:11. Nếu có người theo sự hư không, hay là có cái linh giả dối, theo sự hư không là theo cái linh giả dối đó, và nói dối mà rằng ta sẽ nói tiên tri cho ngươi về rượu và rượu bánh, ấy là về đáng tiên tri của dân này. Micah 3:8. But truly I am full of power by the Spirit of the Lord. Okay, you have to have the Spirit of the Lord, have power, and of justice and might, to declare to Jacob his transgression and to Israel his sin. Mi-chê đoạn 3:8. Nhưng ta được đầy dẫy sức mạnh, sự xét đoán và lòng bạo dạn, cái được đầy dẫy cái sự để dạy cái sức mạnh và lòng bạo dạn bởi linh của Chúa, bởi thần, tức là bởi linh. Đây là thần, này là linh đó, để rao ra cho Gia Cốp về sự phạm pháp nó, cho Israel về tội lỗi nó. Habakkuk 1:11. Then his mind changes and he transgresses, he commits offense, ascribing this power to his God. So his mind, he has a rule again, spirit, he changed his spirit. Habakkuk 1:11. Bây giờ nó sẽ sáng tới như gió thổi qua. Gió này, spirit, vì nó lấy sức mạnh mình làm cái thần của mình, nên phạm tội trọng. Habakkuk 2:19. Woe to him who said to wood and cedar, to silent stone, arise, it shall teach. Behold, it is overlaid with gold and silver, yet in it there is no breath or no spirit at all. Habakkuk đoạn 2:19. Không tha cho kẻ nói với gỗ rằng hãy tỉnh thức, và với đá cầm rằng hãy trỗi dậy. Nó có dạy dỗ được chăng? Này, nó có là nó bọc vàng và bạc, xong chẳng có một chút hơi thở, hay là không có linh nào ở trong nó, ở giữa nó. Again, 1:14. So the Lord, Haggai 1:14. So the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel. See, God can do that. Stir up the spirit of a person, you know, the son of Saltiel, governor of Judah, and the spirit again of Joshua, the son of Jehozadak, and the high priest, and the spirit of all the remnant of the people, and they came and worked on the house of the Lord of hosts, their God. Ag đoạn 1:14. Đoạn Đức Giê-hô-va dục lòng, tức là cái chữ dục lòng này là quấy động cái linh nha, quấy động cái linh của Zerubbabel, vì Chúa có thể làm việc đó. Con trai của Salatiel, quan trấn thủ Juda, và dục lòng là tức là quấy động cái linh của Giê-hô-shua, con trai Giê-hô-sa-đát, thầy tế lễ cả, và quấy động cái linh của cả dân sót lại. Họ đều đến làm việc nơi nhà Đức Giê-hô-va vạn quân, là Đức Chúa Trời mình. Zechariah 12:1.
The burden of the word of the Lord against Israel, that says the Lord, who stretches out the heavens, laid the foundation of the earth, and formed the spirit of man within him. See, God can do that. Sa-chi-ri đồng 2 câu 1. Gánh nặng lời của Đức Giê-hô-va phán về Israel. Đức Giê-hô-va là đấng dương các tầng trời, lập nền của đất và tạo linh trong mình người ta. Có phải người cái linh thằng này là linh. Zechariah 12:10. And I will pour on the house of David and on the inhabitants of Jerusalem the spirit of grace and supplication. Then they will look on me whom they pierced. Yes, they will mourn for him as one mourns for his only son, and grieve for him as one grieve for a firstborn. And this one, if you read John, in the first chapter, Revelation chapter 1, then he quote this one. Okay. Sa-chi-ri đồng 12 câu 1. Ta sẽ đổ thần hay là đổ linh của ơn phước hay linh của ơn và của sự này sinh ra trên nhà David và trên dân cư Jerusalem. Chúng nó sẽ nhìn xem ta là đấng chúng nó đã đâm. Chúng nó thấy cái chỗ này, mình thấy trong Khải Huyền đoạn 1 có nói chỗ này, nói về Chúa Giêsu đó. Chúng nó thương khóc như là thương khóc con trai một sẽ ở trong sự cay đắng, như khi người ta ở trong sự cay đắng của con đầu lòng, thì có con đầu lòng. Zechariah 13:2. It shall be in that day, says the Lord of hosts, that I will cut off the name of the idols from the land, and they shall no longer be remembered. I will also cause the prophets and the unclean spirit to depart from the land. Okay, this unclean spirit, not clean spirit, but unclean, that from the devil, but will, at that day, at that time, God will make them all free away. Sa-chi-ri đồng 13 câu 2. Đức Giê-hô-va vạn quân phán rằng cũng xảy ra trong ngày đó, ta sẽ trừ bỏ các danh của các thần tượng khỏi đất này. Người ta sẽ không ghi nhớ đến nữa. Cũng sẽ khiến các tiên tri và quỷ ô uế là cái linh này, cái linh là tà linh này, quỷ ô uế là ác linh đó, nha. Quỷ ô uế đó, cái quỷ này là linh đó, là tà linh đó, ra khỏi đất này. Cái ngày cuối cùng là Chúa sẽ làm vậy. Malachi 2:15. But did he not make them one, having a remain of the spirit? And why one? He seeks godly offspring. Therefore take heed to your spirit, and let none deal treacherously with the wife of his youth. Okay, this ruah. Okay, and in this one is the remain of spirit, but I don't see it. Yeah, it's still, the ruah. Okay. Malachi đoạn 2 câu 15. Và hơi sống của Đức Chúa Trời giàu có nhiều nhất. Đó, nghĩa là cái có nhiều lắm, mà chỉ làm nên một người mà thôi. Cái hơi sống này là, tức là linh đó. Nhưng vì sao chỉ làm một người? Ấy là vì tìm một dòng dõi thánh. Vậy các người khá cẩn thận trong linh của mình, tâm thần ở trong linh của mình, chớ đãi cách phỉnh dỗ với vợ mình lúc tuổi trẻ. Như vậy thì mình thấy cái linh rất quan trọng. Ngài dư dật linh, nhưng mà Ngài chỉ tạo ra một người mà thôi. Okay, so this is the end of the Old Testament that we've been learning, getting through. So any question? Bây giờ đây chúng ta học hết chữ linh ở trong Tăng ước, ở trong Cựu ước rồi. Có ai có câu hỏi gì không? You learned anything so far? A question in Zechariah 12:8. Okay. What's it talk? I hope I got that right. I'm trying to catch up with you. It goes so fast. It says the spirit of David, God. It said, where I can't remember what that was. I think it's
12:8. Let's see if I'm right. What? Yeah, 12:8. It says on 12:8, it says Daniel or David shall be as God, as the angel of the host before him. What does that mean? So David is a God. Shall be, but when you talk about Zechariah, Will be, it's will be. It says David will be as God. Shall means will. yeah, That's what I've been told. yeah, see, talking Will about be God. yeah, talking about the position, and when David will be exalted high than everybody Oh, else. okay. That, Okay. not as God, but as Not the Almighty God. Not yeah, okay. yeah.